Xin chào, lại là Khánh Mai đây. Sáng hôm nay thì mình có một tiết học đồ sốt cho nên là mình đã kiếm một quán Starbucks để có thể ngồi và học bài trong vòng 2 tiếng. Đây là quán Starbucks ngay ga Shinjuku của Tokyo. Bây giờ mới khoảng là 9 giờ sáng thôi mà các nhà ăn và cửa hàng thì đều mở cửa từ 11 giờ trưa, cho nên là mình không thể kiếm một quán ăn nào đó để vào ăn được. Cho nên chúng mình đã ăn sáng nhẹ ở Starbucks để mình có thể vừa học và vừa ăn sáng nhẹ trước khi di chuyển ra Kamakura. Từ ga Shinjuku đến ga Kamakura chỉ mất khoảng 1 tiếng đi tàu thôi. Hello, chúng mình đang ở Kamakura. Bây giờ đang khoảng là 1 giờ chiều. Trời nắng rất là đẹp luôn. Ban đầu mình rất là sợ vì hôm nay sẽ bị mưa. Nhưng mà hôm nay thì may là trời rất là nắng. Vừa xuống khỏi ga Kamakura là chúng mình đã tới một con phố tên là Komachi. Đây là một con phố nhỏ nhưng mà đầy hoa Nhật Bản cổ xưa, và hai bên thì là bán đồ ăn vặt, quán matcha và đồ lưu niệm rất là xinh. Đây là một phố đi bộ rất là nổi tiếng khi đến với Kamakura. Còn đây là Shichirigamhama, một cái bãi biển nổi tiếng nhất nhì ở Kamakura, và cũng là nơi mang cái vibe mùa hè Nhật Bản rõ nhất mà mình từng đi ấy. Điều mình thích nhất ở đây là cái cảm giác rất điện ảnh. Một bên thì là biển xanh rộng cực chill và một bên thì tàu Enoden chạy sát bờ biển giống hệt trong anime. Và đây cũng là một trong những nơi nổi tiếng có thể nhìn thấy núi Phú Sĩ vào những ngày trời đẹp. Và mình đã rất mong được thấy view biển kèm với núi Phú Sĩ ngoài đời thật. Nhưng mà tiếc là cái hôm mình đi thì trời nhiều mây quá nên bị che mắt. Dù vậy thì khung cảnh vẫn đẹp đến mức là chỉ cần ngồi yên nghe tiếng sóng thôi cũng thấy rất là healing. Ánh nắng ở đây thì phản xuống mặt biển, gió thổi rất là mát và xung quanh thì có nhiều người Nhật ngồi nghe nhạc, lướt sóng hoặc chỉ đơn giản là ngắm biển thôi. Và cái không khí yên bình kiểu khiến mình tự nhiên muốn sống chậm lại. 지금처럼 가장 가까운 곳 네 곁에 있게 해줘 너의 상처가 궁금해도 담아둘게 So stay close. Dọc bờ biển thì có rất nhiều quán cà phê view biển nổi tiếng kiểu Hawaii pha với cả Nhật Bản ấy. Lúc này thì mình có đi dạo ở ven biển một mình và mình đã tìm được một cái con ngõ này để tránh nắng. Thì từ cái ngõ này, cái view của nó nhìn ra là bờ biển trước mặt ấy, mình đã phải wow rất nhiều lần. Cái hồi mình đi này thì mới vẫn là cuối xuân thôi, cho nên là trời vẫn còn khá lạnh. Nắng sẽ rất là đẹp nhưng mà rất là lạnh mọi người ạ. Cho nên là mình phải đem theo rất nhiều áo quần, nhưng mà bù lại thì cái thời tiết siêu mê. Khoa học thì đã chứng minh là không gian biển thì giúp kích thích não bộ, tiết hormone hạnh phúc, giảm căng thẳng và từ đó tiếp thêm năng lượng để tự chữa lành cho chính mình. Và khi mà suy nghĩ của mình đã bị stress quá nhiều nên mình đã chọn đi biển, thì đây là một chuyến đi có ý nghĩa rất lớn đối với mình luôn ý. Sau khi rời bãi biển thì chúng mình có lên tàu và di chuyển tới ga Kamakura Kokomae, cái nơi mà có một cái vị trí vạch chắn tàu huyền thoại trong phim Slam Dunk. Mình không biết nữa, nhưng mà đây là một nơi rất là nổi tiếng và signature của Kamakura. Bản chất thì đây chỉ là một nhà ga nhỏ để phục vụ học sinh trường cấp 3 Kamakura gần đó, nên là cái bộ phim anime huyền thoại Slam Dunk
nó có cái nhà ga này, nó đã làm cái nhà ga nổi tiếng hơn rất nhiều và rất đông khách du lịch. Sau khi xuống tại ga Enoshima thì chúng mình có đi ăn kem tại một quán tên là Enoshima Pudding. Đây là một cái sự kết hợp độc đáo giữa kem tươi và bánh pudding và mang đến một cái hương vị vô cùng béo ngậy và đặc trưng của vùng biển Shonan. Ở đây thì quán đã khéo léo xay nhuyễn chính cái loại bánh pudding trứ xanh của họ ấy để trộn trực tiếp vào lớp kem sữa tươi nguyên chất, và phía trên cây kem thì được rưới thêm một cái lớp sốt caramel đắng nhẹ, ngọt thanh. Khi ăn thì sẽ cảm nhận được cái rõ vị béo ngậy này, thơm nồng mùi trứng sữa của pudding tan ngay đầu lưỡi, xen lẫn với cả cái vị caramel đặc trưng. Và cái điểm làm nên cái thương hiệu của quán ấy là việc sử dụng bột đại mạch rang xay bằng cối đá ngay tại cửa hàng. Và cái lớp bột này thì giúp kem có cái hậu vị thơm bùi, hương lúa mạch rất dễ chịu mà không bị thấy ngọt ấy. Nếu như Kamakura giữ lại thanh xuân của những chuyến tàu thì Enoshima lại là nơi cất giấu sự bình yên của biển cả. Rời khỏi ga tàu thì bước qua cây cầu dài lộng gió dẫn lối ra đảo. Mình cảm giác như vừa bước qua một ranh giới khác vậy ấy, nơi mà nhịp sống bỗng chốc chậm lại, chỉ có tiếng sóng vỗ và mùi muối biển mặn mòi vương trên tóc. Enoshima thì đón mình bằng những con dốc nhỏ uốn lượn. Hai bên là những ngôi nhà gỗ cổ kính và vài chú mèo lười nằm sưởi nắng bên hiên. Cứ thong thả đi bộ lên cao thì đi qua cổng torii màu đồng trang nghiêm, mình sẽ thấy một hòn đảo này giống như một khu vườn bí mật giữa đại dương. Mệt thì dừng chân ăn thử một chiếc bánh senpei giòn rụm hay nhấp một ngụm trà xanh mát lạnh. Người ta bảo là Enoshima thì đẹp nhất là khi chiều tà và khi mặt trời từ từ lặn xuống, nhuộm cả bầu trời và mặt biển thành một màu hồng tím mộng mơ. Khi mà đứng ở bờ đá Chikagofuchi ngắm bóng hoàng hôn buông dài, mình chợt hiểu là vì sao người ta muốn đến đây để chữa lành. Và có những ngày ấy, chẳng cần làm gì cả, chỉ cần ngồi yên nghe biển hát là đủ rồi. Men theo những bậc thang đá đi về phía rìa sau của đảo và chúng ta sẽ bắt gặp Miharashite, một quán ăn nhỏ đã nằm bình yên ở đây hơn 100 năm qua. Và đúng như cái tên thì có nghĩa là tầm nhìn bao quát. Chỉ cần bước qua bậc cửa kia thì sẽ có một cái góc ban công lộng gió hướng thẳng ra đại dương bao la và mở ngay trước mắt ấy. Mình trở lại ga Tokyo một mình khi đã vào tối muộn, khoảng là 9 giờ tối, cho nên là cũng đã đói bụng. Mình đã quyết định ăn đại ở trong một cái quán ăn ở trong ga Tokyo luôn. Và cái quán ăn này thì nó đã bán phở Việt Nam và một cái pad Thái. Mình đã gọi hai món là món phở và pad Thái đúng không? Nhưng mà hầu như hai món này đều có cái vị kiểu người ta đã điều chỉnh cho phù hợp với người Nhật ấy. Cho nên là mình ăn mình cảm thấy không được wow và không đúng khẩu vị của mình lắm. Tuy nhiên thì vì đã rất đói bụng cho nên là việc ăn uống thì cũng diễn ra suôn sẻ và nhanh nhẹn thôi. Đó, thì khoảng thời gian này là thời gian một mình nè, tại vì bạn của mình cũng đã về rồi và mình cũng về ga Tokyo để về lại nhà mình. Vậy là cũng đã kết thúc một chuyến day trip tới Kamakura. Và cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe và xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.